Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đối với các bạn thêm một món ăn chay nữa, cũng rất là đơn giản và được rất là nhiều người ăn chay yêu thích. Đó là món đậu hũ kho sả ớt, có nơi còn gọi là tàu hũ. Rồi để làm món ăn này thì các bạn sẽ chuẩn bị cho mình. Ở đây là tàu hũ mình mua đóng hộp đó các bạn. Chọn cái loại mà tàu hũ chiên nha, bởi vì nó có thêm một loại nó là tàu hũ non. Các bạn phải chọn cái loại tàu hũ chiên. Một chút nữa thì mình sẽ đi chiên vàng lên. Hôm nay là mình sử dụng là 600g tàu hũ và 6 cây sả, một cái ớt sừng. Ớt sừng thì nó không cay, ai ăn cay được thì thay thế bằng ớt hiểm. Đối với món đậu hũ kho sả ớt thì sả nhiều nó sẽ ngon hơn. Rồi ở đây là khoảng 10g hành boro. Hành boro tức là cái loại hành mà cái thân của nó to và phù hợp với người ăn chay. Rồi đây là một muỗng canh nước màu dừa để giúp cho món ăn của mình đẹp mắt hơn. Các bạn có thể là xem lại công thức thắng nước màu ở clip cũ của mình sẽ cho cái đường link ở phần chú thích và mô tả nha. Rồi cuối cùng sẽ là các gia vị nêm nếm cần thiết khác như là đường, nước mắm chay. Mình cũng đã chia sẻ cách làm ở clip cũ, các bạn vào đó các bạn xem lại. Nước tương, và hôm nay mình nấu món chay cho nên là mình không có sử dụng được bột ngọt. Vì vậy cho nên là mình sẽ thay thế bằng cái loại bột nấm hương này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món đậu hũ kho sả ớt này nhé. Rồi đối với sả thì các bạn sẽ đập dập và mình đi băm nhuyễn. Sau khi sả đã được băm nhuyễn, bây giờ các bạn cũng sẽ băm nhuyễn ớt sừng. Đối với ớt sừng thì các bạn sẽ bỏ đi cái phần hạt này. Rồi đối với hành boro thì các bạn cũng sẽ băm nhuyễn luôn. Rồi còn đây là đậu hũ, mình đã cắt ra từng miếng vuông con cờn và mình sẽ đi chiên vàng. Các bạn cũng có thể là mua cái đậu hũ mà người ta đã chiên vàng sẵn thì mình sẽ tiết kiệm được thời gian hơn. Rồi mình tận dụng lại dầu mình vừa mới chiên đậu hũ đó các bạn. Nếu như dầu nó hơi nhiều thì các bạn sẽ trút ra bớt. Còn ở đây thì còn khoảng chừng 2 muỗng canh dầu ăn, cho nên là mình bật bếp trở lại. Mình để mức lửa trung bình, rồi mình cho xả ớt vào, mình phi cho nó vàng. Rồi khi sả và ớt đã vàng và thơm rồi, bây giờ các bạn sẽ tắt bếp và để riêng sang một bên. Để tránh cho nó cháy khét thì các bạn cũng có thể là trút ra một cái chén thôi. Tiếp đến chúng ta sẽ đi ướp gia vị cho đậu hũ. Sau khi mình đã chiên vàng, mình cho vào một cái tô như thế này. Bây giờ mình sẽ cho vào đây một muỗng cà phê đường. Rồi đây là bột nấm hương mình thay thế cho bột ngọt. Nó có cái nắp như thế này nè. Các bạn sẽ mở ra. Cái bột nấm hương này các bạn rất là thơm, mà ăn lại rất là tốt nữa. Nếu như bạn nào bị dị ứng với bột ngọt thì các bạn sử dụng cái loại bột nấm hương này. Đó, sau khi mình khui cái nắp inox ra xong thì các bạn đậy lại bằng cái nắp nhựa thế này sau khi mình đã sử dụng nha. Rồi với một muỗng cà phê đường, mình sẽ cho vào đây một muỗng cà phê bột nấm hương. Cái bột này thì nó sẽ nhanh thấm gia vị hơn, bởi vì nó rất là mịn. Rồi tiếp tục cho vào đây một muỗng canh nước mắm chay, mình tự nấu tại nhà. Tiếp đến cho vào đây một muỗng canh nước tương. Rồi để giúp cho món đậu hũ sả ớt của mình nó có cái màu sắc đẹp, mình sẽ cho vào đây một muỗng canh nước màu. Đây là nước màu dừa. Rồi bây giờ các bạn sẽ trộn đều lên. Nếu có thời gian thì mình ướp khoảng 5 phút. Còn không có thời gian thì các bạn chỉ cần trộn đều lên như thế này rồi mình sẽ đi kho luôn. Rồi bây giờ mình sẽ bắt lên bếp một cái chảo khác hoặc là một cái nồi khác. Mình để mức lửa nhỏ, cho vào đây một ít dầu ăn. Sau khi dầu đã nóng, bây giờ các bạn sẽ cho hành boro băm nhuyễn vào. Lúc này hành boro đã vàng và thơm,
Bây giờ các bạn sẽ cho đậu hũ mình đã ướp gia vị vào, mình kho. Rồi bây giờ mình cho nước vào trong cái tô mình ướp gia vị để mình tráng. Mình sẽ cho nước vào xăm xắp, vừa ngập đậu hũ là được. Đó, như thế này là được ha các bạn. Để mức lửa trung bình để cho món đậu hũ kho sớ của mình nó thêm đậm đà để mình ăn với cơm trắng, thì mình sẽ cho thêm vào đây nửa muỗng cà phê muối nữa. Về gia vị nêm nếm các bạn có thể là tùy ý nêm nếm sao cho phù hợp với khẩu vị ăn gia đình các bạn là được. Đậy nắp khoảng 2 phút. Rồi đã hết 2 phút, bây giờ mình sẽ mở nắp ra. Lúc này mình sẽ chỉnh về mức lửa nhỏ vừa và tiếp tục mình sẽ kho đến khi nào nước nó gần cạn. Rồi lúc này thì đậu hũ cũng đã rút bớt nước rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho sả ớt mình đã phi vàng trước đó vào. Càng nhiều sả càng nhiều ớt thì nó càng ngon ha các bạn. Rồi bây giờ các bạn trộn đều lên. Rồi thêm khoảng 30 giây nữa thì mình sẽ tắt bếp. Rồi được ha các bạn. Bây giờ thì sả cũng đã thấm vào trong đậu hũ như thế này rồi. Đó. Giờ mình sẽ cho ra đĩa và thưởng thức. Rất là thơm luôn á. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món đậu hũ kho sả ớt ha các bạn. Một món ăn chay rất là ngon và đưa cơm. Chúc cho các bạn sẽ thành công và sẽ có thêm một món ăn chay thật ngon như thế này để dành cho những người thân yêu và bạn bè của mình thưởng thức. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích món ăn của mình ngày hôm nay thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình. Cũng như là mọi góp ý và thắc mắc của các bạn về món ăn chay của mình ngày hôm nay, các bạn hãy comment trực tiếp vào bên dưới, mình sẽ dành thời gian nhanh nhất để phản hồi đến với các bạn. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi món ăn của mình ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye bye!